Vậy là sau 9 năm kể từ phần 1, Zootopia 2 cuối cùng cũng ra mắt vào tháng 11 này. Nhưng câu hỏi lớn nhất là liệu nó có thật sự đủ hay để vượt qua cái bóng quá lớn của phần đầu và có đáng để fan chờ đợi gần một thập kỷ không? Sau đây chính là review Zootopia 2 đến từ team Hoạt Hình Vượng. Chúng mình sẽ hạn chế spoil nhất có thể để các bạn có thể tận hưởng bộ phim hoàn toàn khi chính thức ra rạp và chỉ đề cập đến những nội dung đã được công bố qua trailer thôi. Review cũng sẽ không đi quá sâu vào các nhân vật mới để tránh lộ nội dung. Tiếp nối nội dung phần 1, sau khi đã phá án thành công, cặp đôi cáo Nick và thỏ Judy trở thành cộng sự tại sở cảnh sát GPD. Lần này, cả hai lại tiếp tục đồng hành trong một nhiệm vụ hoàn toàn mới. Điều mình thích là cốt truyện phim không phụ thuộc quá nhiều vào phần 1. Ngay đầu phim đã có một tóm tắt ngắn gọn, dễ hiểu, nên những ai chưa xem phần trước vẫn nắm được sơ sơ cốt truyện và hiểu được phần phim này trọn vẹn. Câu chuyện bắt đầu khi một chú rắn đặt chân đến Zootopia và gây náo loạn dư luận. Từ đó, Nick và Judy vô tình bị cuốn vào một cuộc điều tra có khả năng thay đổi lịch sử thành phố. Trước đây, rắn và các loài bò sát luôn bị coi là nguy hiểm, bị tẩy chay của Zootopia từ rất lâu. Đây chính là bí ẩn mà Nick và Judy phải vạch trần. Thoạt nghe có vẻ giống phần 1, cũng là phân biệt giữa các loài động vật với nhau. Nhưng khác với chủ đề phần 1, xung đột giữa hai loài chung sống cùng nhau là thú ăn thịt và ăn cỏ. Chủ đề lần này khác hẳn. Bò sát là cộng đồng thiểu số từng bị thú cố vũ chèn ép và đẩy ra khỏi vùng đất vốn là quê hương của họ. Từ đây, nhiệm vụ của Judy và Nick trở nên khó khăn và nguy hiểm hơn rất nhiều khi họ vừa phải tìm được bằng chứng minh oan cho loài bò sát, cũng như tránh khỏi những kẻ đang truy lùng họ để che giấu sự thật. Cũng như phần 1, phim tiếp tục cài cắm ẩn dụ rất hay về chính trị xã hội. Lần này là về cộng đồng thiểu số bị cộng đồng đa số chèn ép thông qua định kiến ngoài đời thực. Phim cũng đã tạo ra được sự kịch tính vào mỗi đoạn cao trào khi Nick và Judy liên tục gặp nguy hiểm đến tính mạng, nhiều lần hơn so với phần 1. Phim cũng đưa người xem đi qua nhiều cung bậc cảm xúc, xen lẫn giữa kịch tính và hài hước. Có những đoạn phim khiến mình cười té ghế, nhưng cũng có những khoảnh khắc vô cùng căng thẳng. Ngoài ra, phim liên tục có những cú twist mà mình đánh giá còn hay hơn phần 1. Một điểm mình hơi cấn là plot armor khá rõ, không chỉ cho hai nhân vật chính mà còn cả phản diện. Nhưng đây chỉ là hạt sạn nhỏ trong một bộ phim tổng thể rất cuốn mà thôi. Về mặt tâm lý nhân vật cũng như xây dựng một quan hệ giữa Nick và Judy, phim cũng đã xử lý cực tốt. Mình rất thích việc phim đã xây dựng tâm lý nhân vật cho cặp đôi này như thế nào, tiếp tục được khai thác sâu từ phần 1. Một người lúc nào cũng muốn chứng tỏ mình đủ giỏi vì từng bị xem thường, người còn lại thì dùng sự cợt nhả để che đi sự tự ti từ bé, những nỗi niềm bên trong mình. Nhưng vấn đề này ảnh hưởng trực tiếp đến việc phối hợp giữa cả hai, khiến họ liên tục phải đấu tranh xem liệu có đáng tiếp tục theo đuổi công lý dù nguy hiểm đến tính mạng, hay nên đặt sự an toàn của bản thân lên trước. Xung đột giữa hai người diễn ra xuyên suốt, nhưng rồi cuối cùng cũng được hòa giải. Cả hai đã thấu hiểu bản thân và đối phương để trở thành những người đồng đội tốt hơn. Và nhà truyện đã vô cùng chiều lòng khán giả khi thả nhiều hint mà các fans của thuyền Wild Hops chắc chắn sẽ rất hài lòng. Chemistry quá dịu của cặp đôi này chắc chắn sẽ khiến các bạn ấm lòng giữa mùa đông lạnh giá đó. Ngoài ra, những nhân vật phụ xuất hiện trong phim cũng được xây dựng rất hay và được củng cố bởi dàn cast mới vô cùng xuất sắc nữa. Trước hết là chú rắn Gary do quan kế Huy lồng tiếng. Ban đầu, mình lo ngại nhân vật này sẽ khá là phiền toái, theo mô típ của những phim gần đây của Disney, Pixar. Nhưng không, chú rắn này cực kỳ đáng mến, mang một cái vibe khá giống Olaf trong Frozen. Anh bạn Paul Bert do Andy Samberg aka Jake Peralta lồng tiếng cũng là một nhân vật có chiều sâu. Ngoài ra, anh ta còn được đồn là tiểu tam chen vào giữa Nick với Judy. Còn thực hư thế nào thì mời các bạn ra rạp để được biết nhé. Và cuối cùng, thị trưởng ngựa được bác Patrick Warburton lồng tiếng. Các fans của Family Guy không lạ gì bác trong vai của cảnh sát Joe Swanson. Và bật mí là anh thị trưởng này tấu hề và gánh team không khác gì Joe vậy. Mỗi tội, tay thị trưởng này mạnh cả tứ chi, không như Joe. Giá như mình có thể phân tích kỹ hơn về các nhân vật này, nhưng bởi vì không muốn spoil quá nhiều nội dung nên mình sẽ chỉ dừng lại ở đây thôi. Tóm lại, đây là một bộ phim rất hay và xứng đáng để các bạn ra rạp coi và thưởng thức. Theo ý kiến cá nhân của mình, nó còn hay hơn cả phần 1 nữa. Các bạn nhỏ xem cũng có thể giải trí bởi những tình tiết hài hước, hiểu được nội dung và những bài học về tình đoàn kết, sự dũng cảm, biết hy sinh vì lợi ích chung. Còn người lớn khi xem phim sẽ cảm nhận được tầng ẩn dụ xã hội và chính trị sâu sắc hơn. Nói chung, đây là một trải nghiệm rất là trọn vẹn đối với mình. Vậy các bạn còn chần chừ gì nữa nào? Hãy nhớ ra rạp kể từ ngày 28 tháng 11 để theo dõi Zootopia 2 nhé! Các bạn cũng hãy like video và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video tiếp theo nha. Còn bây giờ, xin tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn!